Một bức thư một ngày đặc biệt. Chào bạn, chào mừng bạn quay trở lại với Hồ sơ bi kịch. Ngày 20 tháng 6. Một ngày được gọi là đặc biệt. Không phải vì một sự kiện lớn, không phải vì một thông báo quan trọng, mà chỉ là một bức thư. Một bức thư được viết tay, gửi đến những người hâm mộ, những người tự gọi mình là Cam nhỏ. Mọi thứ bắt đầu rất bình thường, nhẹ nhàng, chậm rãi, giống như hàng ngàn bức thư cảm ơn khác trong giới giải trí. Nhưng điều đáng chú ý không nằm ở nội dung bề mặt, mà nằm ở cách nó được viết, những gì được lặp lại, và những gì được ghi nhớ quá rõ ràng. Bởi vì sau bức thư này, một câu chuyện khác xuất hiện. Một chi tiết nhỏ được nhắc lại nhiều lần. Và từ đó, mọi thứ không còn đơn giản như ban đầu nữa. Bức thư những dòng chữ không có gì bất thường. Trước khi bất kỳ nghi vấn nào xuất hiện, tất cả bắt đầu từ bức thư này. Hồ sơ bi kịch trích nguyên văn nội dung như sau. Chào các Cam nhỏ của tôi, gần đây mọi người vẫn ổn chứ? Hôm nay là ngày 20 tháng 6, một ngày rất đặc biệt. Tôi muốn nhân dịp này nói với mọi người vài điều từ tận đáy lòng. Sau khi rời khỏi xe, ngoài việc phải nhập vai trong diễn xuất, tôi dưới ánh đèn lại là một người khá ít nói. Nhưng cũng chính vì vậy, tôi chỉ có thể dùng cách này để bày tỏ những suy nghĩ chân thật nhất trong lòng mình. Cảm ơn mọi người. Trên suốt chặng đường, từ khi tôi còn là một diễn viên non trẻ cho đến hôm nay, trải qua bao nhiêu thăng trầm, mọi người vẫn luôn ở bên cạnh tôi, chưa từng rời đi. Cảm ơn các bạn, những Cam nhỏ của tôi. Chính vì sự tồn tại của mọi người đã cho tôi thêm động lực để bước tiếp trên con đường phía trước, để tôi có thêm quyết tâm làm tốt hơn nữa. Từng lời nói của mọi người, tôi đều đọc rất kỹ từng chút một. Tôi lo lắng cho các bạn. Khi làm việc, khi quay phim, tôi cũng lo rằng mình chưa làm đủ tốt, chưa thể mang đến cho các bạn nhiều hơn nữa. Nhưng chắc chắn rằng, tôi luôn rất trân trọng các bạn. Từ trước đến nay, tôi luôn cảm thấy mình là một người rất may mắn. May mắn vì có được tình yêu và sự ủng hộ của mọi người. Tôi hy vọng rằng một ngày nào đó, khi chúng ta gặp nhau, đó sẽ là một cuộc gặp tràn đầy niềm vui và ý nghĩa. Một bức thư hoàn chỉnh, không có dấu hiệu bất thường rõ ràng. Một người nghệ sĩ, một cách bày tỏ quen thuộc, một lời cảm ơn dành cho người hâm mộ. Nhưng nếu nhìn kỹ, có một chi tiết quan trọng. Người viết tự nhận mình là người ít nói, và chỉ có thể thể hiện cảm xúc thông qua viết. Điều đó có nghĩa là, những gì được viết ra ở đây, có thể là những gì chân thật nhất. Và cũng chính vì vậy, khi một câu chuyện khác xuất hiện sau đó, nó không còn là một chi tiết bình thường nữa. Chiếc bánh hoa hồng, một ký ức bị giữ lại. Sau bức thư, không có thông báo nào khác, không có sự kiện nào lớn xảy ra ngay lập tức. Chỉ là một câu chuyện được kể lại từ một người hâm mộ. Nguyên văn câu chuyện. Em không nhớ rõ mình đã nói với anh từ khi nào rằng bánh hoa này cũng là tặng anh, nhưng vì nó khá nặng, em bảo đợi ra đến xe rồi sẽ đưa cho anh. Hình như là lúc anh đang đi về phía chiếc ghế. Vì em nhớ là anh đã chìa tay ra định nhận, nhưng em đã chặn lại. Em nhớ là mình đã chạm vào tay áo của anh. Anh bảo vậy đưa cho anh đi, để anh cầm. Em nói không được, rồi chặn tay anh lại. Anh bảo thế đặt lên thùng. Em lại nói không cần đâu, em cầm là được rồi. Lúc anh ngồi xuống lại nói với em thêm lần nữa, cái này em nhớ. Anh bảo, em đưa bánh hoa cho anh đi. Em đứng ở phía trước bên cạnh anh, rất trịnh trọng nói rằng, đồ nặng như vậy sao có thể để ngài cầm chứ. Em nhớ sâu sắc câu nói này, không biết có phải vì em đã dùng từ ngài hay không. Ngay sau khi lấy xong hành lý, anh đến chào mọi người. Anh đứng dậy, cô trợ lý trẻ tuổi đỡ lấy túi quà từ tay anh, còn anh lại đưa tay muốn cầm hộ túi bánh hoa hồng. Anh nói đưa cho anh đi, để anh xách cho. Em vẫn khăng khăng, em xách được rồi. Anh bảo anh sẽ đặt nó lên vali. Em buông tay đưa cho anh. Anh đi vài bước rồi đặt nó lên xe đẩy hành lý. Lúc đi ra ngoài, em nói với anh rằng em đã mua loại bánh hoa hồng mà em thấy ngon nhất ở Côn Minh. Em còn nói, mông lung, em biết anh đang giảm cân, có lẽ sẽ không ăn đâu, nhưng anh có thể nếm thử một chút xíu thôi. Anh quay đầu lại, nhìn em và nói, anh sẽ ăn mà. Mông lung, anh biết không, khi anh nói câu đó, trong giọng nói ấy, trong đôi mắt ấy, tất cả đều tràn đầy sự chân thành. Sự chân thành của anh đã làm trái tim em chấn động. Giây phút đó, em tin chắc rằng anh nhất định sẽ ăn. Cách anh nhìn em và nói, câu đó tựa như một lời hứa. Có phải vì em đã nói rằng bánh hoa hồng nặng quá không? Thật sự, em chỉ cảm thấy làm sao có thể để anh xách đồ được chứ. Vậy mà anh lại bao nhiêu lần cứ muốn giành lấy để cầm. Còn em,
cũng đã hết lần này đến lần khác từ chối anh. Nghĩ lại, lẽ ra em nên đưa cho anh, nói ra thì thật ngại ngùng. Nhưng mông lung à, lúc đó em chẳng kịp nghĩ gì khác, chỉ thấy rằng làm sao có thể để anh cầm đồ được. Những việc như vậy sao có thể để anh làm. Thế mà anh cũng vì thế mà trao cho em một câu nói tựa như lời hứa. Trái tim anh sao có thể dịu dàng đến thế. Hồi tưởng lại, nước mắt em lại rơi. Mông lung, em không hối hận vì đã không đưa nó cho anh, dù rằng nói ra thì có chút ngại ngùng, dù cảnh tượng đó trông như anh đang tranh giành quà với em vậy. Như thế này, liệu anh có thể cảm nhận được chút lòng thành này không? Có thể biết được rằng có người đang thật lòng thương anh, yêu anh không? Chắc là anh đã cảm nhận được rồi, nên anh mới nghiêng đầu nhìn em thật nghiêm túc và nói, anh sẽ ăn. Em thực sự muốn anh biết rằng, có người luôn chân thành yêu anh, mong anh đừng bận tâm đến những lời lẽ gây tổn thương trên mạng, mặc dù chính bản thân em cũng chưa làm được việc không bận tâm đó. Lúc đi ra ngoài ở cầu thang, em đứng ngay phía sau anh, thật gần. Em nghe thấy anh nói với ai đó phía trước rằng bánh hoa hồng nặng có thể đặt lên vali. Mông lung à, chỉ một câu em nói bánh hoa hồng nặng mà anh lại ghi nhớ lâu đến thế. Một câu chuyện rất bình thường. Một người muốn tặng quà, một người muốn giúp đỡ. Một bên liên tục từ chối, một bên nhiều lần muốn nhận lấy, nhưng để lại trong lòng người hâm mộ một cảm xúc không thể nói nên lời. Một cái tên biến mất. Sau bức thư, sau câu chuyện chiếc bánh hoa hồng, một cái tên bắt đầu biến mất. Phạm Thế Kỷ. Do ảnh hưởng từ cái chết của Vu Mông Lung, Phạm Thế Kỷ hiện đang phải đối mặt với một cuộc khủng hoảng nghiêm trọng trong sự nghiệp. Tên của anh đã bị loại khỏi bộ phim mới nhất mà anh tham gia, Màn Sương Bóng Tối. Theo báo cáo từ Niata Media, dẫn nguồn từ trang Bizum vào ngày 2 tháng 4, nam diễn viên 34 tuổi ban đầu được ghi nhận là một vai diễn đặc biệt trong bộ phim này. Dù không phải nhân vật chính, vai diễn của anh vẫn giữ một vị trí quan trọng trong một phân đoạn cụ thể của câu chuyện. Tuy nhiên, ngay trước thời điểm bộ phim phát hành vào ngày 1 tháng 4 năm 2026, cư dân mạng bắt đầu phát hiện ra một sự thay đổi bất thường. Tên của Phạm Thế Kỷ đột ngột biến mất khỏi danh sách quảng bá. Anh không còn được nhắc đến trong nhiều tài liệu truyền thông liên quan đến bộ phim. Sự việc này nhanh chóng được liên hệ đến những đồn đoán xoay quanh cái chết của Vu Mông Lung. Dù chưa từng có bất kỳ kết luận chính thức nào xác nhận sự liên quan của anh, nhưng những ảnh hưởng tiêu cực đã bắt đầu xuất hiện rõ rệt. Sự nghiệp của anh bị tác động, hình ảnh cá nhân bị đặt vào vòng nghi vấn. Quyết định loại bỏ tên anh khỏi các tài liệu quảng bá của đoàn phim đã tạo ra nhiều luồng ý kiến trái chiều trong cộng đồng mạng. Một số người cho rằng đây là hành động cần thiết, nhằm tránh ảnh hưởng tiêu cực đến bộ phim cũng như các diễn viên khác tham gia. Trong khi đó, một số ý kiến khác lại nhận định rằng phản ứng này là quá mức, bởi không có bằng chứng nào cho thấy Phạm Thế Kỷ có liên quan trực tiếp đến vụ việc. Về phía đại diện của nam diễn viên, họ xác nhận rằng anh chỉ bị loại khỏi các nội dung quảng bá. Tuy nhiên, toàn bộ các cảnh quay có sự xuất hiện của anh vẫn sẽ được giữ nguyên và phát sóng theo kế hoạch ban đầu. Giữa tất cả những gì đã xảy ra, một bức thư, một câu chuyện, một cái tên biến mất khỏi danh sách, có một chi tiết không biến mất. Bánh hoa hồng nặng, một câu nói rất nhỏ, xuất hiện trong một khoảnh khắc rất bình thường. Không phải bằng chứng, không phải manh mối rõ ràng, nhưng lại là thứ được nhắc lại nhiều nhất, được nhớ rõ nhất. Và kỳ lạ hơn là nó không chỉ được nhớ bởi một người, mà còn được lặp lại bởi chính người còn lại trong câu chuyện. Trong một khoảnh khắc khác, một hoàn cảnh khác, một câu nói tưởng như vô nghĩa lại trở thành thứ duy nhất còn sót lại trong ký ức. Nếu bạn đã theo dõi đến đây, hãy để lại suy nghĩ của bạn ở phần bình luận. Và nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những hồ sơ như thế này, những câu chuyện có thật nhưng được ghép lại từ những chi tiết ít ai để ý, hãy đăng ký kênh Hồ Sơ Bi Kịch để không bỏ lỡ những video tiếp theo.